Xin chào các bạn, mình là Thủy đây. Hôm nay là một ngày mưa ở Seoul. Không biết nơi bạn đang sống có đang mưa không? Trời mưa làm mình nhớ lại những ngày mình còn đi học. Ngày đó, có những hôm mình phải đội mưa đi đến trường. Đội mưa nghĩa là đi ra ngoài dù trời đang mưa. Những ngày như vậy thường rất mệt, quần áo ướt, đường thì đông. Nhưng thật lạ, bây giờ mình lại nhớ những ngày mưa đó. Ở Việt Nam có nhiều loại trường học khác nhau. Mình đã học trường công lập từ lớp 1 đến đại học. Trường công lập là trường do nhà nước quản lý. Học phí thường rẻ nên có rất nhiều học sinh. Hồi đó, lớp của mình có khoảng 30 đến 50 bạn. Rất đông. Mình luôn nghĩ các thầy cô rất phi thường. Phi thường tức là rất giỏi, vì giáo viên có thể quản lý một lớp học đông như vậy. Ngoài ra còn có trường tư thục. Đây là trường do cá nhân hoặc tổ chức mở, không thuộc nhà nước. Ưu điểm của trường tư thục là lớp ít học sinh hơn và cơ sở vật chất tốt hơn. Cơ sở vật chất là các phòng học, sân chơi, phòng thí nghiệm, vân vân. Tuy nhiên, học phí của trường tư thục thường khá cao. Gần đây, mình tìm hiểu về trường quốc tế ở Việt Nam và thật sự bất ngờ. Học phí ở những trường này rất cao, có thể khiến nhiều người choáng váng, tức là rất sốc và khó tin. Trường quốc tế dạy theo chương trình quốc tế như IB, Cambridge hay AP. Nhiều phụ huynh chọn trường quốc tế vì họ muốn con mình học trong môi trường đa văn hóa, gặp gỡ bạn bè từ nhiều quốc gia và có bằng cấp quốc tế. Một hình thức học khác đang trở nên phổ biến là homeschool. Homeschool nghĩa là học tại nhà, không cần đến trường. Học sinh sẽ học qua máy tính hoặc laptop. Ưu điểm của homeschool là linh hoạt về thời gian và không cần di chuyển. Trong thời kỳ COVID-19, hình thức này trở nên rất phổ biến. Tuy nhiên, một số người lo rằng homeschool có thể ảnh hưởng đến kỹ năng giao tiếp của trẻ vì các em không gặp bạn bè thường xuyên. Nhưng nhiều phụ huynh vẫn cho con tham gia các hoạt động thể thao hoặc gặp bạn sau giờ học, nên vấn đề này cũng được cải thiện. Khi mình còn nhỏ, sau giờ học, mình thường đi học thêm. Học thêm là học ở các trung tâm ngoài giờ học chính. Mình học toán, tiếng Anh và cả bơi lội. Nhìn lại, mình hơi tiếc vì không học một loại nhạc cụ nào. Nhiều người nói rằng học nhạc, ví dụ như piano, giúp trẻ kiên nhẫn hơn và ghi nhớ tốt hơn. Ở Việt Nam, kỳ thi đại học rất căng thẳng. Hầu hết học sinh đều cố gắng để vào những trường tốt. Khi mình học cấp 3, nhiều bạn mơ ước trở thành bác sĩ, giáo viên hoặc làm việc trong ngân hàng. Nhưng ngày nay, học sinh có nhiều lựa chọn hơn. Có bạn muốn trở thành YouTuber hoặc nhà sáng tạo nội dung. Dù chọn nghề gì, mình nghĩ ai cũng cần phải cố gắng rất nhiều. Khi còn đi học, mình không phải là học sinh giỏi, nhưng mình khá chăm chỉ. Mình không bao giờ đi trễ và cũng không bao giờ cúp học. Cúp học nghĩa là không đi học dù có lớp. Mình luôn làm bài tập về nhà. Khi học đại học, mình còn đi làm thêm, nên mình không có nhiều thời gian đi chơi với bạn bè. Nếu có thể quay lại thời đó, có lẽ mình sẽ dành nhiều thời gian để đi chơi với bạn của mình. Còn bạn thì sao? Bạn có đang đi học không? Bạn là một học sinh như thế nào? Hãy chia sẻ với mình nhé. Ngoài ra, mình cũng muốn thông báo là mình sắp có một chuyến đi du lịch với gia đình. Vì vậy sẽ không ra thêm podcast trong tháng 4 này. Trong khi đi du lịch, mình cũng sẽ suy nghĩ thêm chủ đề nói hấp dẫn hơn nữa. Hẹn gặp lại các bạn tại Easy Vietnamese vào tháng 5 nhé. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe podcast ngày hôm nay. Hy vọng câu chuyện này giúp bạn nhớ lại thời đi học của mình. Tạm biệt!